Xin chào quý vị, hôm nay kênh Phá Án Mạng xin kể câu chuyện kinh dị nhất về kẻ giết người hàng loạt làm thức ăn cho heo. Người đàn ông này là một nông dân hết sức bình thường, với vẻ ngoài hiền lành tốt bụng. Năm 2002, khi cảnh sát Canada khám xét trang trại nuôi lợn của một người đàn ông có tên là Robert Pickton, họ không thể ngờ được mình đang đứng trên hiện trường của vụ án giết người hàng loạt kinh hoàng nhất trong lịch sử Canada. Trong nhiều năm trời, người đàn ông với vẻ ngoài hiền lành ấy đã bắt cóc và giết hại hàng chục cô gái, chủ yếu là gái mại dâm, sau đó phân xác thi thể họ. Câu chuyện rùng rợn như trong phim kinh dị đã từng khiến dư luận Canada rúng động. Tuổi thơ nghiệt ngã ở trang trại của Robert Pickton. Robert Pickton sinh ngày 24 tháng 10 năm 1949, là con của Leonard và Louise Pickton, những người chăn nuôi lợn người Canada sống ở Port Coquitlam, British Columbia. Anh có một chị gái tên Linda và một em trai tên David, nhưng trong khi hai anh em vẫn ở trang trại để giúp đỡ bố mẹ, Linda được gửi đến Vancouver, nơi cô có thể lớn lên xa trang trại. Cuộc sống ở trang trại không hề dễ dàng với Pickton và để lại khá nhiều vết sẹo tinh thần. Như Toronto Star đã đưa tin, cha anh không tham gia vào việc nuôi dạy anh và anh trai Dave. Trách nhiệm đó hoàn toàn thuộc về mẹ của họ, Louise. Bà mẹ Louise được mô tả là một người tham công tiếc việc, lập dị và cứng rắn. Bà bắt các cậu bé làm việc nhiều giờ ở trang trại, thậm chí cả trong những ngày đi học, điều đó có nghĩa là chúng thường xuyên hôi hám. Mẹ của họ cũng khăng khăng rằng họ chỉ tắm và kết quả là cậu bé Robert Pickton rất sợ tắm. Thậm chí còn có báo cáo cho rằng Pickton sẽ trốn trong xác lợn khi còn nhỏ khi muốn tránh mặt ai đó. Anh ta không được lòng các cô gái ở trường, một phần có thể là do anh ta thường xuyên có mùi phân, động vật chết và bụi bẩn. Anh ấy không bao giờ mặc quần áo sạch sẽ, anh học chậm và bỏ học sớm, và trong một câu chuyện đáng lo ngại, cha mẹ của Pickton đã giết chết một con bê cưng yêu quý mà chính anh ta nuôi dưỡng. Nhưng có lẽ câu chuyện tiết lộ nhiều nhất về thời thơ ấu của Pickton là câu chuyện hoàn toàn không liên quan đến anh. Đúng hơn, nó liên quan đến anh trai Dave và mẹ của họ. Bản năng sát nhân chạy trong gia đình. Vào ngày 16 tháng 10 năm 1967, người anh Dave Pickton đang lái chiếc xe tải màu đỏ của cha mình ngay sau khi lấy được bằng lái. Chi tiết chưa rõ ràng nhưng đã có chuyện gì đó xảy ra khiến chiếc xe tải tông vào một cậu bé 14 tuổi đang đi bộ bên đường. Tên anh ấy là Tim Barrett. Trong cơn hoảng loạn, Dave chạy thật nhanh về nhà để kể cho mẹ nghe chuyện đã xảy ra. Bà Louise Pickton cùng con trai quay lại nơi Barrett đang nằm, bị thương nhưng vẫn còn sống. Theo tờ Toronto Star, Louise đã cúi xuống kiểm tra anh ta, sau đó đẩy anh ta xuống một vũng bùn sâu chạy dọc bên đường. Ngày hôm sau, Tim Barrett được phát hiện đã chết. Khám nghiệm tử thi cho thấy cậu học sinh lớp 8 đã chết đuối và mặc dù vết thương do va chạm rất nghiêm trọng. Bà Louise Pickton là người có ảnh hưởng lớn, nếu không muốn nói là người có ảnh hưởng nhất trong cuộc đời Robert Pickton. Có lẽ không có gì đáng ngạc nhiên khi anh ta tiếp tục giết người. Những vụ biến mất không dấu vết. Downtown Eastside là một khu phố ở Vancouver, British Columbia, Canada. Đây là nơi tập trung nhiều vấn đề xã hội nhức nhối bao gồm tỷ lệ tội phạm, mại dâm, nghiện ma túy rất cao, số người vô gia cư, nghèo đói, tâm thần cũng không hề ít. Giữa ban ngày, hình ảnh những người nghiện chọc kim vào cánh tay của họ diễn ra công khai. Gái mại dâm sẵn sàng đi khách với giá rẻ mạt để có tiền mua ma túy. Với sự phức tạp đó, Downtown Eastside được coi là nơi lý tưởng cho những tên tội phạm tình dục tìm kiếm con mồi của mình. Thông tin gái mại dâm bị đánh đập, hãm hiếp, cướp, giam giữ gần như xuất hiện mỗi ngày. Và đây cũng là nơi mà câu chuyện về hàng chục người phụ nữ mất tích bí ẩn bắt đầu. Patricia Guy Perkins là người đầu tiên biến mất vào năm 1978, 7 năm tiếp theo, 6 phụ nữ khác cũng cùng chung số phận. Tốc độ bắt đầu gia tăng từ năm 1995 với 3 người mất tích trong năm này, thêm 3 người nữa vào năm 1996, năm 1998 là 6 người biến mất, năm 1997 thêm 8 người nữa và năm 1999 thêm 2 người. Đến lúc này, tâm lý lo sợ đã lan khắp vùng. Hầu hết nạn nhân là những cô gái trẻ trong độ tuổi đôi mươi, số ít trên 30 tuổi, chủ yếu là gái làng chơi và nghiện ma túy. Sự chậm chạp trong công tác điều tra của cảnh sát Vancouver ban đầu bị lên án vì người ta cho rằng các nạn nhân đều thuộc tầng lớp thấp kém trong xã hội. Tuy nhiên, cảnh sát cho biết họ không có trong tay bất kỳ manh mối nào dù là nhỏ nhất, không có thi thể nào được tìm thấy cũng không có bằng chứng vật lý. Một số gia đình nạn nhân không hài lòng với cuộc điều tra của cảnh sát,
đã tự tìm đến các dịch vụ thám tử. Trước sức ép dư luận, chính quyền địa phương cũng đã đẩy mạnh các nỗ lực điều tra nhưng đều không mang lại kết quả. Vụ tấn công bất ngờ. Năm 1999, nhà chức trách Vancouver đã tuyên bố treo thưởng $100.000 Mỹ cho ai cung cấp thông tin dẫn đến việc bắt giữ thủ phạm nhưng cũng thất bại. Các cô gái tiếp tục biến mất khỏi khu downtown Eastside trong khi hung thủ vẫn nằm trong bóng tối. Cảnh sát tin rằng gái mại dâm là mục tiêu hoàn hảo cho một kẻ giết người hàng loạt. Họ dễ dàng lên xe với người lạ và không nhiều người nhận thấy sự mất tích của họ trong thời gian đầu. Vào năm 1997, một người phụ nữ có tên Wendy Lynn Esteter đã xông thẳng vào đồn cảnh sát trong bộ dạng thảm hại, vết thương khắp người. Cô nói rằng vừa trốn thoát khỏi một trang trại sau khi dùng dao chống trả lại ông ta. Người đàn ông này đã dụ cô đến đó với lời hứa về ma túy và rượu, nhưng anh ta lại còng tay và đâm sau lưng cô. Sau một hồi gắng gượng vật lộn, Wendy đã may mắn chạy thoát. Tuy nhiên thời điểm đó, cảnh sát lại cho rằng người phụ nữ này là nhân chứng không đáng tin cậy vì đã sử dụng ma túy quá liều. Vụ án cứ dậm chân tại chỗ cho đến năm 2002, một tài xế xe tải đến trình báo với cảnh sát rằng anh nhìn thấy một người đàn ông địa phương có tên là Robert Pickton tàng trữ vũ khí bất hợp pháp, cụ thể là súng ở trong nhà. Cơ quan điều tra đã lục soát trang trại của Robert Pickton để tìm vũ khí, tuy nhiên họ không thể ngờ được mình đang đứng trên hiện trường của vụ án giết người hàng loạt kinh hoàng nhất trong lịch sử Canada. Cảnh sát ngỡ ngàng vì hiện trường vụ án ở rất gần họ suốt bao nhiêu năm trời mà không ai hay biết. Vụ án bế tắc. Trước sự mất tích bí ẩn của hàng chục gái mại dâm, cảnh sát cho rằng có thể đã xuất hiện một tên giết người hàng loạt ở Vancouver, Canada, mà đối tượng hắn nhắm vào là những cô gái này. Dựa vào nhận định ấy, hàng chục sĩ quan cảnh sát, cả nam lẫn nữ, được sắp xếp trà trộn trên các đường phố để tìm dấu vết thủ phạm. Vào ngày 14 tháng 8 năm 2000, cảnh sát bắt giữ Michael Lepo, 36 tuổi khi hắn tấn công một gái mại dâm. Thế nhưng cảnh sát vẫn không tìm ra dấu hiệu của một tên giết người hàng loạt. Vì vậy vào tháng 2 năm 2001, Michael Lepo chỉ bị tuyên phạt 4 năm tù giam về tội vô cớ hành hung người. Từ tháng 7 năm 2000 đến cuối năm 2000 lại có thêm 9 gái mại dâm bị mất tích. Lúc này, cảnh sát lại chuyển hướng nghi vấn về một số tên giết người hàng loạt đến từ nước Mỹ láng giềng hoặc từ một địa phương khác của Canada. Trong số những tên tội phạm mà cảnh sát nghi vấn nhất có Gary Leon Riway, biệt danh kẻ giết người song xanh, đang bị cảnh sát Mỹ truy nã về tội giết chết 49 phụ nữ, toàn là gái mại dâm tại thành phố Seattle sát cạnh thành phố Vancouver của Canada. Cảnh sát còn nghi vấn đó có thể là hành động của Dayton Leroy Roger, một tên giết người hàng loạt từng ra tay giết hại 27 phụ nữ tại thành phố Portland của Mỹ từ năm 1997. Nhiều nhân chứng khai báo đã trông thấy hắn từng xuất hiện tại Vancouver nhiều lần. Ngoài ra, Kate Hunter Jesperson, một tên giết người hàng loạt đang bị cảnh sát bang British Columbia truy nã về tội giết hại 6 phụ nữ tại nhiều thành phố ở miền Tây Canada từ năm 1998, cũng đang trong tầm ngắm của cảnh sát. Tuy mất một thời gian điều tra theo các hướng này, nhưng cuối cùng cảnh sát phải tạm hoãn vì không tìm ra bất cứ manh mối nào liên quan giữa các vụ mất tích khó hiểu ở Vancouver với các tên tội phạm trên. Trang trại tử thần. Vụ án tưởng như bế tắc thì đột nhiên năm 2002, một tài xế xe tải đến trình báo với cảnh sát rằng anh nhìn thấy một người đàn ông địa phương có tên là Robert Pickton tàng trữ vũ khí bất hợp pháp, cụ thể là súng ở trong nhà. Cơ quan điều tra đã lục soát trang trại nuôi lợn của Robert Pickton để tìm vũ khí, tuy nhiên không ngờ họ lại phát hiện ra thứ còn kinh khủng hơn. Tất cả vật dụng, nữ trang của những cô gái mất tích nhiều năm qua đều được giấu kín trong nhà của Robert Pickton. Một cuộc tìm kiếm quy mô lớn mọi ngóc ngách của trang trại đã diễn ra ngay sau đó. Rất nhiều máy móc, thiết bị đào xới cũng được huy động để tìm dưới nền đất. Những ngày tiếp theo, các thám tử đi hết từ ngạc nhiên này đến ngạc nhiên khác. Họ ngỡ ngàng vì hiện trường chứa đựng nhiều tội ác nhất trong lịch sử của Canada lại hiện hữu ngay ở đây suốt bao nhiêu năm trời mà không ai hay biết. Các điều tra viên đã thu thập tổng cộng 600.000 mẫu ADN cùng với hơn 200.000 vật dụng có thể coi là vật chứng. Những phần thi thể còn lại của hàng chục phụ nữ bị vùi trong lòng đất và rải rác ở khắp nơi trong trang trại cũng được tìm thấy. Phải mất gần nửa năm giám định bằng phương pháp phân tích và so sánh ADN, cảnh sát mới xác định được danh tính cũng như thời gian bị giết chết của một số nạn nhân. Trong khi đó, Robert Pickton luôn miệng nói mình bị oan và chối tội dù các bằng chứng luôn chống lại hắn. Bề ngoài, tất cả mọi người đều nghĩ rằng người đàn ông này là một nông dân hết sức bình thường.
Thế nhưng không ai có thể ngờ đằng sau đôi mắt thân thiện và nụ cười hiền lành ấy lại ẩn giấu một tội ác động trời trong suốt nhiều năm. Người nông dân tốt bụng. Robert Pictou, tên đầy đủ là Robert William Willie Picton, sinh ngày 26 tháng 10 năm 1949 tại thành phố Vancouver, British Columbia, Canada, trong một gia đình nông dân ba đời làm nghề chăn nuôi lợn. Sau khi bố mẹ chết, Robert cùng với em trai David Francis Picton trở thành chủ nhân của trang trại khá rộng lớn nằm gần Vancouver. Đây là một nơi tồi tàn với những đống phế liệu kim loại rải rác và hầu như lúc nào cũng có tiếng kêu của những con lợn háo đói. Robert Picton có một vẻ ngoài xuề xòa và được nhận xét là người hiền lành. Đối với hàng xóm láng giềng, Robert trong mắt họ khá chất phác, không bao giờ uống rượu hoặc hút thuốc lá và chỉ loanh quanh với đàn lợn tại trang trại của mình. Không chỉ có vậy, Robert còn được đánh giá là tốt bụng. Kể từ khi hai anh em Robert Picton cùng nhau quản lý trang trại này, họ thường xuyên tổ chức những bữa tiệc lớn, đồng thời điều hành một tổ chức từ thiện có tên gọi Piggy Palace Good Time Society. Tổ chức phi lợi nhuận này đã đăng ký với chính phủ Canada vào năm 1996 với hoạt động điều phối, quản lý và điều hành các sự kiện đặc biệt, tổ chức các buổi văn hóa nghệ thuật và triển lãm. Tuy nhiên, tổ chức này bị các nhà điều tra cáo buộc là triển khai nhiều hoạt động thác loạn trong một ngôi nhà gần trang trại với sự tham gia của các cô gái nghiện ngập vùng Downtown Eastside. Đến tháng 1 năm 2000, tổ chức này bị giải tán. Bộ mặt thật của kẻ sát nhân. Không ai biết rằng ẩn sau đôi mắt thân thiện và nụ cười hiền lành của Robert là một kẻ khát máu. Hồi đó, Robert là khách hàng thường xuyên của các cô gái đứng đường ở khu Downtown Eastside và hắn thường làm họ khiếp sợ. Tuy nhiên, Robert Picton vốn rất khéo miệng, bằng những lời lẽ ngon ngọt, hứa hẹn về một khoản tiền, tiệc rượu hay ma túy, hắn đã dụ dỗ, lôi kéo các cô gái tới trang trại của mình. Tại đây, Robert đã thực hiện vô số tội ác sát nhân. Hắn cưỡng hiếp, tra tấn, đánh đập và sát hại họ bằng nhiều cách khác nhau. Trong năm 1997, Robert Picton từng bị truy tố về tội cố sát, nhưng rồi lại được trả tự do vì thiếu bằng chứng. Việc khám xét từng cm trong trang trại của Robert chỉ kết thúc vào giữa tháng 10 năm 2004, gần 2 năm kể từ khi đội điều tra có mặt tại trang trại này. Đội khám nghiệm đã xác định được các mẩu xương vương vãi khắp nơi là của tối thiểu 30 nạn nhân, trong đó 27 người đã xác định được danh tính và nằm trong danh sách theo dõi của cảnh sát, 3 người còn lại không được xác định. Tuy nhiên, theo thống kê của cảnh sát, cho tới năm 2001 đã có 62 phụ nữ biến mất không một dấu vết và Robert bị nghi ngờ đứng sau tất cả. Trong suốt thời gian bị bắt, Robert Picton một mực chối tội. Hắn luôn giữ vẻ mặt bình thản, thái độ điềm tĩnh và niềm tin vào việc tội ác của mình sẽ không thể bị vạch trần. Quả thực, với phương pháp xử lý xác chết đặc biệt của mình, Robert đã để lại rất ít bằng chứng mà cảnh sát có thể tìm thấy và sử dụng để bóc trần tội ác của hắn. Hàng trăm nghìn bằng chứng, gần 100 nhân chứng và khoảng 500 trang hồ sơ ghi lại những lời khai đã lần lượt được đưa ra. Tuy nhiên, bản án cuối cùng dành cho tên sát nhân lại khiến nhiều người bất bình. Lời tự thú đáng sợ. Trong suốt thời gian bị bắt, Robert Picton một mực phủ nhận việc liên quan tới hàng chục gái mại dâm mất tích dù rất nhiều bằng chứng đã được tìm thấy trong trang trại của hắn. Robert luôn giữ vẻ mặt bình thản, thái độ điềm tĩnh và niềm tin vào việc tội ác của mình sẽ không thể bị vạch trần. Một cảnh sát chìm đã đóng giả làm bạn tù với Robert và được gã đồ tể này tâm sự rằng hắn đã sát hại tổng cộng 49 người. Robert còn bày tỏ sự tiếc nuối vì hắn muốn giết 50 người nhưng cuối cùng lại bỏ sót một nạn nhân. Mô típ quen thuộc mà Robert thường sử dụng là hắn sẽ tìm cách dụ dỗ phụ nữ đến trang trại lợn ở nơi hoang vắng của mình, giết chết họ bằng cách dùng dây thừng siết cổ hoặc sử dụng súng. Sau đó là công đoạn phi tang xác chết vô cùng khủng khiếp. Hắn sẽ biến xác người thành thức ăn cho lợn. Nhờ phương pháp xử lý xác chết kinh hoàng của mình, Robert đã để lại rất ít bằng chứng mà cảnh sát có thể tìm thấy và sử dụng để bóc trần tội ác của hắn. Phiên sơ thẩm xử Robert Picton diễn ra liên tục gần 2 năm, từ 30 tháng 1 năm 2006 đến 9 tháng 12 năm 2007, được coi là một trong những phiên tòa kéo dài nhất trong lịch sử tư pháp Canada. Hàng trăm nghìn bằng chứng, gần 100 nhân chứng và khoảng 500 trang hồ sơ ghi lại lời khai của các nhân chứng đã lần lượt được đưa ra. Do vụ án kéo dài gần 2 thập niên, hiện trường quá lộn xộn, nhân thân của các nhân chứng không tốt do tiền sử nghiện rượu hoặc ma túy nên các luật sư biện hộ đã khéo léo khai thác dẫn đến tranh cãi kéo dài. Kết thúc gây tranh cãi. Luật sư bảo chữa cho Robert Picton,
ông Adrian Brooke khăng khăng rằng các nạn nhân không có mối liên hệ rõ ràng nào tới Robert. Ông lập luận rằng các điều tra viên đã tiến hành cuộc điều tra một cách cầu thả, vụng về và rằng trí tuệ của Robert quá thấp để có thể lên kế hoạch giết nhiều người đến thế. Lời thú nhận giết người của Robert chẳng qua là lặp lại chính xác những gì cảnh sát đã nói với hắn mà không hề suy nghĩ. Dù vậy, công tố viên phản đối lập luận của luật sư Brooke về trí thông minh của Robert. Ông cho rằng dù không thông minh nhưng không có vấn đề gì về đầu óc. Hắn là một tên đồ tể, đã quen với việc giết mổ lợn, vì vậy có giết người hắn cũng không sợ. Ngoài ra, phương pháp phi tang xác chết của Robert hiệu quả đến mức trong khi bản thân hắn tuyên bố đã giết 49 người, trước tòa thì phải đối mặt với 27 cáo buộc giết người, nhưng rốt cuộc cơ quan chức năng chỉ có thể đủ bằng chứng xác định Robert là có tội đối với 6 cáo buộc giết người cấp độ 2 gồm các nạn nhân là Mona Wilson, Brenda Wood, Serena Botsway, Andrea Zoberry, Georgina Papin và Manny Frey. Robert Pesicton bị kết án tù chung thân và không có quyền xin ân xá trong 25 năm, bản án cao nhất trong hệ thống luật pháp của Canada. Trong suốt 2 năm trời, dư luận Canada đã nín thở dõi theo phiên tòa dài nhất trong lịch sử tư pháp nước này. Tuy nhiên, với nhiều người, đặc biệt là thân nhân các nạn nhân thì phán quyết này là chưa thỏa đáng. Vụ án tiếp tục được đưa ra xét xử phúc thẩm tại tòa phúc thẩm bang British Columbia, rồi sau đó là tòa án tối cao Canada với phán quyết cuối cùng được đưa ra vào 30 tháng 7 năm 2010. Theo đó, bản án được giữ nguyên và sẽ không có phiên xử nào tiếp theo đối với các vụ án còn lại. Một trang kinh hoàng trong lịch sử tư pháp Canada đã khép lại, nhưng cho tới nay, nó vẫn thường xuyên được nhắc tới với những bài học không thể nào quên.